Ok, chào các bạn ha. Ở video này mình sẽ hướng dẫn các bạn đó chính là sửa cái lỗi đó chính là không nhận USB ảo ha. Bạn vào Open File Locker này, Locker ha. Ok, ở đây là bạn vào mục nhập X luôn. Nhập X, nhập X này. Đây. Nó báo cái lỗi là not food ha, non food sim ha. Ok. Hoặc là nó tương tự giống như kiểu là bạn không cài được USB ảo ấy. Này, bạn vào Manager này. Device Manager này thấy không? Ventura USB ảo multicase đúng không? Lỗi đúng không? Thì bây giờ bạn thực hiện cho mình theo cái bước sau. Bạn vào cái mục Start này, bạn chọn cho mình là Setting này. Ok. Rồi sau đó bạn vào mục đó chính là mục Update Security này. Rồi, sau đó bạn xuống chọn cho mình đến mục là Windows Update này. Windows Update nha. Rồi sau đó bạn vào cái mục lịch sử này, View Update History này, lịch sử update ha. Rồi ở đây có cái mục Update History thì có cái mục là For to Update này. Thì đây có cái mục Update to Windows 10 Vision 21 H1 này ha. Thì đây bạn sẽ xóa cái này đi. Thì bạn chọn vào ha, chọn quét này, quét chọn này. Sau đó bạn chọn là Uninstall này, Update này. Rồi, ở đây bạn sẽ xóa cho mình cái chỗ là micro Windows đây này. Thì có 6 cái đúng không? Thì bạn xóa cho mình cái đầu tiên này đi ha. Đây, Windows 10 H1 21 H1 này, bạn chọn vào ha, rồi sau đó bạn chọn là Uninstall này. Kích nút vào kích phải cho là Uninstall này. Ok, giết này. Đấy. Giết là được ha. Đấy. Thì ở đây rồi, bạn chọn là Reset Later này. Tạm thời là không loát lại ha. Ok. Rồi, bạn tiếp tục xóa cho mình hai cái này nữa là được ha. Ok, hai cái dưới nha, xóa mình ba cái Uninstall này. Giết. Xóa cho mình ba cái đầu tiên nhé. Reset Later này. Ok. Uninstall này. Giết này. Rồi bạn xóa mình ba cái đầu tiên. Thì cái ứng dụng này lưu ý các bạn đó chính là các bạn nên xóa cái phần mềm đó chính là Windows Update tắt cái tính năng đó chính là Update Windows đi nha các bạn. Vì mình sử dụng cái bản quyền là phiên bản Crack nên là mỗi lần là bạn cập nhật phiên bản Windows thì cái USB ảo nó bị nhảy các bạn, nên là nó sẽ báo lỗi. Vì vậy là các bạn nên tắt đi nhá, lưu ý cho mình là nên tắt. Và tắt như thế nào thì các bạn lên YouTube gõ là cách tắt Windows Update. Ok, update Windows hoặc là Windows Update cũng được ha. Thì cái nó cũng khá là đơn giản thôi, trải qua 2-3 bước là được. Rồi ok. Sau khi mà bạn xóa cho mình ba cái thanh nó xong ấy thì bạn reset lại nhá. Rồi ok. Chờ này. Chờ nó gỡ này. Xong rồi bạn reset lại cho mình nhé. Ok, sau khi bạn xóa xong cho mình dùng mình ba cái file đó đúng không? Thì bạn vào mục ZPC này, kích phải chọn là Manager này để kiểm tra lại ha. Để kiểm tra xem nó mất cái lỗi ấy chưa ha. Rồi bạn vào Device Manager này. Rồi ok. Đây bạn xuống mục System Driver này. Thấy không? Bây giờ là nó mất cái lỗi đúng không? Đây, lỗi này. Ok nha. Đấy, như vậy là được ha. Rồi bạn có thể sổ xuống cái mục là Unary này, bạn sổ xuống này, bạn chọn cho mình đến cái mục đó chứ. Đây, nên bây giờ nó đã nhận cái mục này. Hack cây này thấy không? Hai cái này là được ha. Ok. Rồi bạn có thể vào Mastercam kích phải chọn là Open File Locker này, Locker này. Chọn đến mục là nhập X để xem nó nhận máy chưa ha. Ok, nhập X này. Đây, thấy không? Bây giờ là nó nhận máy cho các bạn này. Như vậy là đã cài thành công nha các bạn. Rồi cái phiên bản này nó ra các bạn làm tương tự cho các cái phiên bản 2018, 2017, 2018, 2019 và 2020, 21 luôn nha. Ok. Lưu ý cho các bạn là mình dùng phiên bản mình sử dụng phiên bản đó chính là Crack, nên là lưu ý là các bạn phải tắt cái phần mềm Windows Update đi nha các bạn. Windows Update ấy. Đây, bạn muốn tắt Windows ở đây mình mở Mastercard lên ha. Ok, bạn muốn tắt Windows Update thì bạn vào cái mục này. Bạn chọn cho mình là Windows Update này. Bạn nhập cho mình là SERI. Đây. Đây, rồi ok. Sau khi bạn xóa xong đúng không? Bạn chọn cho mình đến mục, kéo cho mình đến cái mục đó chính là Windows Update nhé. Windows Update này. Windows kéo cho mình đến mục Windows Update. Đâu rồi? Tìm cho mình đến mục Windows Update ha. Nó nằm ở lối này này. Nó nằm ở Windows Update đâu rồi? Đây. Bạn kích vào nhá. Kích chuột trái 2 lần nào.
bạn chọn cho mình đến cái mục đó chính là General này, bạn số xuống bạn chọn cho mình là Disable ha, dừng nó lại. Ok, rồi sau đó bạn nhận là Stop là ok nhé, Disable nhé. Rồi sau đó nhân Stop là được. Ok, là nó đã tự động là dừng cập nhật Windows cho bạn. Ok, rồi đơn giản vậy thôi. Bây giờ là mình đang vào Mastercard này, thì lúc đầu mới vào thì nó hơi lâu xíu ha, các bạn chờ đợi ha. Ok, đơn giản thôi. Lưu ý là các bạn tắt Windows Update này. Rồi trong quá trình sử dụng thì cái phiên bản 2018 này bạn cái kiểu này này, nếu mà bạn gặp cái lỗi là USB ảo này, bạn cứ sử dụng cái phương pháp đó chính là xóa hai cái ấy giống như mình nhá. Đó là dùng cho cả là 2019, 2018, 2019, 2020 luôn nhá các bạn. Ok. Đấy, chờ vào nó vào này. Thì mới vào thì nó vào